ngon quá chừng. Anh chị em và các bạn thấy cái mặt chả nè, không có bị khô. Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay mình Khuyên chia sẻ chả lụa làm từ thịt heo với lại thịt heo trộn chung với thịt bò. Muốn cho chả trắng thì mình phải chọn cái thịt chỗ nào mà nó trắng đó. Ví dụ như thịt đùi nó cũng có chỗ thịt trắng với lại chỗ thịt đỏ. Nếu mà thịt đỏ thì làm ra chả đỏ. Hôm nay mình mua cái thịt xay sẵn dày, đồng thời là cũng như là cái này nè, nó có con heo với con bò nè, thịt hai loại trộn chung lại thì lúc mình làm ra cái chả nó sẽ có màu hơi đỏ đỏ giống như là chả bò. Thì hôm trước có cô nói là ăn thịt bò với lại thịt heo trộn chung lại là có độc, bị chết đó. Thì thật ra ở đây là người ta bán cái này rất nhiều, người ta trộn chung lại xay chung vậy người ta bán nè, và Đức người ta vẫn ăn như vậy đó. Và anh chị em và các bạn nên lựa cái thịt mới, tức là mình đi chợ mình thấy cái đát xa ngày nhất á thì mình mua ít nhất là phải 5 ngày. Mình mua về xong mình cho vào trong cái tủ lạnh, và cái tủ lạnh là nó phải đạt được cái nhiệt độ là khoảng 5 độ C, hoặc là cái tủ của nhà mình là đạt 2 độ C luôn đó, thì mình cho vào cái ngăn đó. Hôm nay là đúng cái ngày hết đát luôn nè. Và thịt này mình đã để 5 ngày trong tủ lạnh, nó rất là lạnh. Thịt càng lạnh á thì càng giữ được lâu. Anh chị em và các bạn lưu ý 4 cái điểm này. Thứ nhất đó là thịt phải tươi. Thịt tươi ở đây có nghĩa là sau khi giết mổ xong người ta bán cho mình, hoặc là thịt sau khi giết mổ xong người ta đem đi làm lạnh thì cái thịt đó gọi là thịt tươi. Thứ hai nữa đó là thịt phải lạnh, có nghĩa là trong suốt quá trình xay anh chị em và các bạn cần giữ cho thịt lạnh. Nếu như mình mua cái thịt tươi thì với cái máy xay gia đình mình cũng phải làm lạnh thịt. Mình chỉ xay được thịt tươi, không cần làm lạnh. Khi nào mình có cái cối xay mà nó có cái thùng đá xung quanh đó thì khi đó cái thịt nó lúc nào nó cũng lạnh hết thì mới dễ thành công. Nhiệt độ thịt dao động từ âm độ cho đến 4 độ C. 5 độ C là tối đa đó. Nếu như mình để thịt nóng hơn là khó thành công. Và cái điểm thứ ba nữa đó là máy công suất cao. Có nghĩa là máy của mình công suất tối thiểu phải là 600W. Nếu như công suất thấp thì anh chị em và các bạn xay ít thôi để mình xay nhanh. Đây là bí quyết để mà thành công. Anh chị em và các bạn nhớ 4 điểm này nha. Và trong trường hợp mình xay chậm quá thì thịt nó nóng lên nó bị hư. Do đó mình chỉ cần giữ cho thịt lạnh, tức là mình đi làm lạnh thịt. Gia vị thì cũng giống nhau thôi, do đó mình khuyên chỉ chia sẻ một gói thôi. Gia vị thì tùy theo khẩu vị của mỗi gia đình, cũng như là tùy theo cái độ mặn của nước mắm. Mình sẽ nêm khác nhau. Chả ngày xưa người ta chỉ cho nước mắm không thôi. Nửa ký mình cho 2 muỗng canh nước mắm. Bột nêm gà 1 muỗng cà phê. 1 muỗng canh vuông đường. Nếu nhà ăn bột ngọt, còn không ăn thì khỏi cho. Mình cho khoảng 1/8 muỗng cà phê. Bột tỏi hoặc là tỏi xay 1 muỗng cà phê. 20g hành tím. Nếu có mỡ heo thì mình cho, còn không thôi thì cho dầu ăn. Khi cho mỡ heo thì cái chả nó sẽ trắng hơn. 2 muỗng canh là 30ml. Tinh bột bắp hoặc là tinh bột khoai tây, hoặc là không có nữa thì mình cho tinh bột năng. 1 muỗng canh vuông. 1/2 muỗng cà phê bột nổi, baking powder. Anh chị em và các bạn đừng cho nhiều quá, cho nhiều là lúc sau mình ăn nó xích cái răng á, đồng thời là lúc mình nấu lên nó phù lên, xong rồi cái nó lại xẹp xuống. 2 cục đá lạnh này nè, khoảng 70g. Sau đó mình giã ra rồi cho vô đi xay luôn. Vẫn với cái máy này mình đã có nó từ năm 2013, bữa nay là 8 năm rồi. Nó có 2 số, mình sẽ số 1 xong rồi tăng lên số 2. Nhìn vào đây mình đã thấy nó gần như là sắp thành giò sống rồi. Mình trộn lên, vét xuống cho đều, xong rồi mình xay tiếp một lần nữa là nó thành giò sống luôn. Cách này là cho các chị em nào mà mua thịt về mà không có thời gian làm đó,
thì nhớ là phải cho vào trong tủ lạnh, nhưng mà cái tủ của mình nó phải lạnh. Nếu như mà tủ không lạnh, thường thường á hay có cái tủ chỉ có 10 độ C là làm cho thịt hư nhanh đó. Thành thử ra nhớ là phải thiệt lạnh để cho nó không có hư. Rồi giờ mình xay tiếp thêm khoảng 30 giây nữa. Bắt đầu mình để số hơi nhỏ, xong rồi cái mình để số lớn, xong cuối cùng mình hạ nhỏ lại. Đây, nó không có chảy thịt xuống đó. Mình sẽ cho vào trong tủ đông, mình để một chút xíu cho nó đông lạnh hơn á. Trong lúc đó mình đi chuẩn bị lá. Lá chuối lớn lớn thì còn đỡ. Ở đây lá chuối nó te tua lắm, do đó mình phải chắp nối. Xong rồi cái lá đẹp mình để cái mặt bóng lên, và mình sẽ để sọc theo dày. Cho một xíu xíu dầu ăn lên để mình lấy cái cây này cho nó không có dính cái cây, đồng thời cho một xíu với lá. Bây giờ mình mới xay lại một lần nữa. Nãy giờ mình để trong tủ đông đá đó cho nó lạnh lại. Vét cái giò sống ra. Anh chị em và các bạn thấy ngon chưa? Mình làm một gói, đây là nửa ký. Rồi chỉ như vậy thôi, đậy nắp lại và xay. Nhanh lắm anh chị em và các bạn. Sau đó anh chị em và các bạn sẽ đập nó xuống vậy, để cho nó không có bị lỗ bên trong giò đó. Rồi mình cho hết ra lá chuối.
Đây là cái thịt trộn giữa thịt bò với thịt heo, thành thử nó không có được trắng bằng nếu mình làm nguyên cái thịt heo. Mình được 2 đòn, một đòn thịt heo và một đòn vừa heo vừa bò. Có thể hấp hoặc là luộc đều được. Trước tiên mình sẽ nấu nước sôi. Mình thường hấp. Khi nhìn thấy cái nước sôi sủi tăm á là mình cho vô rồi đậy nắp lại. Mình sẽ hấp 5 phút ở lửa lớn. Bếp chín số mình để số 9. Khi mình nhìn thấy nó phù lên vậy nè, lúc đó hạ xuống lửa trung bình. Bếp mình để số 6 hoặc là số 5. Hấp 35 phút. Sau khi đủ thời gian, anh chị em và các bạn vẫn đậy kín nắp. Mình để ở đây thêm khoảng 5 cho đến 10 phút nữa để hạ nhiệt từ từ, thì chả lụa nó mới không có bị xẹp. Mình làm như vậy để nó nguội từ từ. Rồi để cho nguội, mình sẽ cắt ra nha. 2 đòn luôn. Mập unu. Thích lắm. Tự làm dễ lắm anh chị em và các bạn ơi. Bởi vì làm mình gói nó ngắn nè, nó mập, thành thử ra mình hấp cái thời gian này. Còn anh chị em và các bạn gói dài ra đó thì hấp ngắn thời gian hơn. Trong trường hợp mình muốn làm để bán á, thì bây giờ bọc cái ni lông folie để cho cái lá nó không bị khô. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho anh chị em và các bạn nhìn thấy bên trong nha. Cái này mình để cho nó nguội á, thì cắt nó mới không có bị khô. Ăn ngon nhất đó là ăn ấm. Cái đòn chả nó nhẹ tưng á. Wow, ngon quá. Ngon quá chừng. Anh chị em và các bạn thấy cái mặt chả nè, không có bị khô. Lúc gói á, mình đập thì cái mặt chả nó mịn, nó không có bị lỗ bên trong nhiều. Cắt ra luôn cho anh chị em và các bạn nhìn thấy nè. Đó, cái màu này nó đậm hơn bởi vì nó có thịt bò. Dai giòn lắm anh chị em và các bạn làm giống y chang như Vành khuyên nha. Là mình sẽ có chả ngon cho gia đình liền. Mặt chả đẹp quá chừng nè. Và mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình mình làm chả ngon, thành công. Mình cắt nha, nó kêu sực luôn á. Ngon chưa nè? Chả không bị khô và nó đàn hồi. Mình giữ thiệt là lâu luôn là nó đàn hồi trở lại nè. Thiệt ngon. Và mình khuyên chúc nhà cùng làm thành công và cùng ăn ngon. Nhớ để lại bình luận bên dưới và có khó khăn gì thì kể cho Bình Khuyên nghe. Bình Khuyên sẽ chia sẻ để chị em mình ai cũng thành công. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Ăn bánh mì, bánh cuốn, nói chung là nhiều món ăn khác nhau. Chả dai giòn nè, không bị khô. Ngon nhất đó là chấm muối tiêu. Nó giòn sực sực.